Xin chào quý vị và bà con chăn nuôi, rất vui được gặp lại quý vị và bà con chăn nuôi trong bản tin chăn nuôi tổng hợp cuối tuần của kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển ngày hôm nay. Bản tin ngày hôm nay sẽ có những nội dung chi tiết sau. Giá sản phẩm chăn nuôi không tăng đột biến dịp Tết. Theo Hiệp hội Trang trại và Doanh nghiệp Nông nghiệp Việt Nam, dịp cuối năm, khi nhu cầu tăng cao, giá sản phẩm chăn nuôi sẽ tăng nhưng không tăng đột biến như mọi năm. Chỉ còn 2 tháng tới là đến Tết Nguyên đán, thị trường năm nay lại diễn biến khác thường. Giá thịt lợn và gia cầm từ đầu quý 4 đến nay không cải thiện, thậm chí có lúc còn không xuất bán được. Chưa kể, dịch tả lợn châu Phi bùng phát trở lại khiến các trang trại, nông hộ không mặn mà việc tái đàn. Trang trại chăn nuôi của ông Quê ở Bắc Giang, ngay từ tháng 9, khi xuất bán xong mấy chuồng lợn thịt, ông Quê tổng vệ sinh chuồng trại, chuẩn bị tái đàn để bán vào dịp Tết. Ông Quê cho biết, nhìn vào nguồn cung cũng như sức mua, dịp Tết năm nay trang trại cung cấp ra thị trường sản lượng thịt bằng năm ngoái. Đến 15 tháng 12 âm lịch năm nay là gia đình tôi xuất bán khoảng 2.400 con, bình quân khoảng 100 đến 120 kg trên con lợn. Ông Hoàng Đình Quê, huyện Yên Dũng, Bắc Giang cho biết, những tháng cuối năm, khi nhu cầu tăng cao, giá sản phẩm chăn nuôi sẽ tăng nhưng chắc chắn là tăng nhẹ, không tăng đột biến như mọi năm. Ông Phạm Kim Đăng, Phó Cục trưởng Cục Chăn nuôi Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn nhận định, chăn nuôi quy mô lớn hơn, anh Ba, đại diện Hợp tác xã chăn nuôi Đoài Phương, Hà Nội cho biết, sau tất cả những khó khăn thời gian qua, giảm đàn là cách nhiều hộ chăn nuôi lựa chọn. Tổng đàn gà anh sẽ cung cấp cho thị trường cuối năm khoảng 20.000 con. Con số này chỉ bằng 2/3 so với cùng kỳ năm ngoái. Còn khoảng 2 tháng nữa là đến Tết Nguyên đán, Cục Chăn nuôi khuyến cáo bà con cần chú ý thực hiện các biện pháp chăn nuôi an toàn sinh học để đảm bảo tổng đàn không bị hao hụt. Công bố top 10 công ty thức ăn chăn nuôi uy tín năm 2023. Ngày 15 tháng 12, công ty CP báo cáo đánh giá Việt Nam công bố top 10 công ty thức ăn chăn nuôi uy tín năm 2023. Lễ vinh danh sẽ diễn ra vào tháng 1 năm 2024 tại thành phố Hồ Chí Minh. Các công ty được đánh giá xếp hạng dựa trên 3 tiêu chí chính. Năng lực tài chính thể hiện báo cáo tài chính gần nhất. Uy tín truyền thông được đánh giá bằng phương pháp Media Coding. Khảo sát đối tượng nghiên cứu và các bên liên quan được thực hiện trong tháng 10 đến tháng 11 năm 2023. Trên đây là danh sách top 10 công ty thức ăn chăn nuôi uy tín năm 2023. Bước sang năm 2023, giá nguyên liệu thức ăn chăn nuôi trên thế giới có xu hướng hạ nhiệt, chi phí vận chuyển cũng giảm là tín hiệu tích cực cho thị trường. Theo Tổng cục Hải quan, tính đến hết tháng 11, tổng khối lượng nhập khẩu nguyên liệu thức ăn gia súc như lúa mì, ngô, đậu tương, thức ăn gia súc là 9,5 tỷ USD, giảm 9,5% so với cùng kỳ năm 2022. Báo cáo triển vọng thị trường hàng hóa nông nghiệp thường niên của Ngân hàng Đầu tư Rabobank, thị trường hàng hóa nông sản thế giới dự kiến sẽ hạ nhiệt năm 2024. Mặc dù chưa hoàn toàn hồi phục nhưng vẫn có triển vọng tích cực hơn so với những năm trước. Cục Chăn nuôi cũng dự báo giá nguyên liệu và thức ăn chăn nuôi, thành phẩm sẽ tiếp tục giảm từ nay đến đầu năm 2024. Bản tin tiếp theo, tăng cường sản xuất và phòng chống rét trong nuôi trồng thủy sản. Từ tháng 12 năm 2023 và đầu năm 2024, hiện tượng rét đậm, rét hại sẽ xảy ra tại các tỉnh phía Bắc và Bắc Trung Bộ, có thể gây bất lợi cho thủy sản nuôi. Cục Thủy sản, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa ban hành văn bản gửi Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn các tỉnh, thành phố phía Bắc và Bắc Trung Bộ về việc tăng cường sản xuất và phòng chống rét cho nuôi trồng thủy sản. Văn bản cho hay, theo dự báo của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ tháng 12 năm 2023 và đầu năm 2024, hiện tượng rét đậm, rét hại sẽ xảy ra tại các tỉnh phía Bắc và Bắc Trung Bộ, có thể gây ảnh hưởng bất lợi cho sinh trưởng và phát triển của thủy sản nuôi. Để chủ động ứng phó với diễn biến phức tạp của thời tiết, đảm bảo an toàn cho sản xuất, giảm thiểu thiệt hại cho nuôi trồng thủy sản, đồng thời đảm bảo tốt công tác chuẩn bị các điều kiện cho vụ nuôi năm 2024. Cục Thủy sản đề nghị Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn các tỉnh, thành phố phía Bắc và Bắc Trung Bộ quan tâm triển khai kế hoạch sản xuất và chủ động triển khai một số nội dung cụ thể như sau. Thường xuyên cập nhật thông tin diễn biến thời tiết, không khí lạnh để phổ biến, hướng dẫn, bao gồm các phương tiện truyền thông, biện pháp chống rét cho cơ sở sản xuất giống thủy sản, lưu, ương, dưỡng giống, nuôi thương phẩm nhằm giữ an toàn cho thủy sản nuôi và giảm thiểu thiệt hại, đảm bảo sản xuất, cung cấp đủ lương thực cho thị trường các tháng cuối năm, nhất là Tết Nguyên đán. Chỉ đạo các đơn vị chức năng phối hợp với địa phương hướng dẫn thực hiện các biện pháp kỹ thuật chống rét cho thủy sản nuôi, thống kê diện tích, đối tượng nuôi, lượng giống thả và dự kiến sản lượng của cơ sở nuôi trồng thủy sản trên địa bàn, kiểm tra, giám sát việc triển khai thực hiện các đơn vị, rà soát nhu cầu con giống, khả năng sản xuất giống tại chỗ,
xây dựng kế hoạch và các giải pháp sản xuất đáp ứng nhu cầu giống nuôi ngay từ đầu năm 2024. Chủ động thực hiện và phối hợp với cơ quan chức năng, cơ quan chuyên môn thường xuyên quan trắc, cảnh báo môi trường vùng nuôi và phòng chống dịch bệnh cho thủy sản nuôi, tuân thủ khuyến cáo các bản tin thông báo kết quả quan trắc môi trường của Viện Nghiên cứu Nuôi trồng Thủy sản 1 và các hướng dẫn kỹ thuật kèm theo. Tiếp tục triển khai hiệu quả chỉ đạo của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tại văn bản số 5386 Bộ Nông nghiệp ngày 8 tháng 8 năm 2023 về tăng cường chỉ đạo nuôi trồng thủy sản các tháng cuối năm 2023, đảm bảo kế hoạch tăng trưởng, văn bản số 311 ngày 10 tháng 7 năm 2023 của Cục Thủy sản về việc chủ động ứng phó với nắng nóng, mưa bão, áp thấp nhiệt đới, lũ trong nuôi trồng thủy sản. Trong văn bản này, Cục Thủy sản cũng đã ban hành phụ lục hướng dẫn một số biện pháp phòng chống rét cho thủy sản. Bộ Nông nghiệp nói gì về đề nghị thành lập Hiệp hội cắt tỉa tạo mẫu lông thú cưng và Hiệp hội chăm sóc thú cưng? Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa có văn bản trả lời liên quan đến đơn đề nghị thành lập Hiệp hội cắt tỉa tạo mẫu lông thú cưng Việt Nam. Theo đó, văn bản của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn nêu, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn nhận được đơn đề nghị công nhận ban vận động thành lập Hiệp hội cắt tỉa tạo mẫu lông thú cưng Việt Nam do ông Phạm Minh Tuấn, địa chỉ 249 Khánh Hội, phường 2, quận 4, thành phố Hồ Chí Minh, ký đơn ngày 21 tháng 6 năm 2023 và hồ sơ bổ sung có điều chỉnh tên gọi là Hiệp hội cắt tỉa tạo mẫu lông thú cưng Việt Nam do ông Phạm Minh Tuấn ký đơn ngày 26 tháng 9 năm 2023. Căn cứ quy định, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã gửi văn bản xin ý kiến cơ quan, tổ chức liên quan về việc xem xét đề nghị của ông Phạm Minh Tuấn và ban sáng lập Hiệp hội cắt tỉa tạo mẫu lông thú cưng Việt Nam. Có 3 trên 3 ý kiến gửi về, chưa nhất trí công nhận ban vận động thành lập Hiệp hội Cục Thú y, Cục Chăn nuôi và Hội Bảo vệ Động vật Việt Nam. Cùng với hồ sơ đề nghị công nhận ban vận động thành lập Hiệp hội cắt tỉa tạo mẫu lông thú cưng Việt Nam, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn nhận được hồ sơ đề nghị công nhận ban vận động thành lập Hiệp hội chăm sóc thú cưng Việt Nam do ông Nguyễn Sĩ Cương, địa chỉ tại Phương Mai, Đống Đa, Hà Nội, thay mặt những người sáng lập Hiệp hội ký đơn đề nghị. Thẩm định hồ sơ đề nghị công nhận ban vận động thành lập Hiệp hội cắt tỉa tạo mẫu lông thú cưng Việt Nam và hồ sơ đề nghị công nhận ban vận động thành lập Hiệp hội chăm sóc thú cưng Việt Nam, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thấy rằng có sự chồng chéo, giao thoa về lĩnh vực hoạt động giữa Hiệp hội chăm sóc thú cưng Việt Nam và Hiệp hội cắt tỉa tạo mẫu lông thú cưng Việt Nam, đang đề nghị thành lập với Hiệp hội Bảo vệ Động vật Việt Nam đã được thành lập và đang hoạt động hợp pháp, thuộc quản lý ngành, lĩnh vực của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn. Để đảm bảo việc xem xét đề nghị công nhận ban vận động thành lập Hiệp hội đúng quy định của pháp luật, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề nghị ông Phạm Minh Tuấn cùng các thành viên sáng lập Hiệp hội cắt tỉa tạo mẫu lông thú cưng Việt Nam họp bàn thống nhất với ông Nguyễn Sĩ Cương cùng thành viên sáng lập Hiệp hội chăm sóc thú cưng Việt Nam để thành lập một ban vận động, tiến tới đề nghị thành lập chỉ một tổ chức hội về chăm sóc động vật cảnh, không chia nhỏ lĩnh vực hoạt động, tránh chồng chéo về lĩnh vực hoạt động giữa các hội. Cua Cà Mau chế biến sẵn, bán tại siêu thị Mỹ, giá 1,3 triệu đồng trên 1 kg. Cua Cà Mau từ lâu đã trở thành đặc sản nổi tiếng rất được ưa chuộng tại thị trường trong và ngoài nước. Vừa qua, chuyến hàng xuất khẩu cua Cà Mau đầu tiên đã được vận chuyển bằng đường hàng không để kịp phục vụ người tiêu dùng mùa Noel. Sau Tết, hàng sẽ được vận chuyển miễn phí bằng tàu biển để tiết kiệm chi phí vì sản phẩm đông lạnh có hạn 12 tháng. Hiện giá bán lẻ của sản phẩm tại Mỹ với cua gạch và cua thịt từ 25 đến 27 USD, tức hơn 600.000 đồng với hộp 550g, tương đương với 1,3 triệu đồng trên kg. Hiện giá bán lẻ sản phẩm tại Mỹ với cua gạch và cua thịt từ 25 đến 27 USD, tức là hơn 600.000 đồng một hộp 550g, tương đương với 1,3 triệu đồng trên kg. Theo Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau Lê Văn Sử, quy mô nuôi cua của Cà Mau cao nhất cả nước. Tổng giá trị sản lượng cua bình quân mỗi năm của Cà Mau trong những năm gần đây trên 10.000 tỷ đồng. Từ năm 2023, cua được xác định là ngành hàng chủ lực hàng đầu, chỉ đứng sau tôm. Hiện cua Cà Mau sống của Việt Nam đã xuất sang thị trường Trung Quốc, Mỹ, Nhật Bản, nhưng sản lượng vẫn còn khá thấp. Tỉnh cũng đang hỗ trợ các doanh nghiệp kết nối giao thương tìm các đơn hàng xuất khẩu lớn. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin chăn nuôi tổng hợp cuối tuần của kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và bà con đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và bà con ở những bản tin tiếp theo.